Kết thúc giai đoạn 1 và giai đoạn 2, chúng ta đã tạo thành công kho dữ liệu và 2 nhân viên. Ở giai đoạn 3, ta sẽ tiến hành tạo mặt tiền cửa hàng. Ta sẽ cần thực hiện 3 bước nhỏ. Thứ nhất là thiết kế giao diện. Thứ hai là tạo ra file mã trang cửa hàng. Thứ ba là triển khai đoạn mã lên Google Sites. Bắt đầu bước 1. Thiết kế giao diện cửa hàng. Bạn mở công cụ Set Up Store. Ở giao diện Google Sites sẽ có phần Design Store. Ta sẽ thao tác chủ yếu ở đây. Đầu tiên sẽ có nút Preview Design để xem trước thiết kế, nút Reset Design để đặt lại thiết kế về mặc định. OK. Bây giờ click vào Preview Design để xem thử giao diện. Sẽ có cửa sổ mở lên, cho phép bạn xem trước giao diện trang cửa hàng mẫu của bạn. Bạn có thể chia màn hình làm hai, giao diện cửa hàng và giao diện công cụ Setup Management, để thuận tiện vừa thiết kế vừa xem trước. Bạn có thể thay đổi màu nền, thay đổi phông chữ, thay đổi màu chữ. Ta cũng có các tùy chọn thiết kế khác, ví dụ như thiết kế ô sản phẩm, kích thước nhỏ vừa lớn, hiệu ứng hiển thị, hiệu ứng nút bấm, vân vân. Bạn cũng thể đặt thiết kế về mặc định bằng cách bấm nút Reset Design. Bạn cũng có tùy chọn ngôn ngữ hiển thị trang cửa hàng. Phần mặt tiền đã xong. Giờ ta sẽ chuyển qua phần thông tin hóa đơn và phương thức thanh toán. Ở đây bạn sẽ phải điền một số thông tin vào các trường tương ứng. Đầu tiên là thông tin cửa hàng của bạn, như tên, thông tin liên hệ. Tiếp theo tới phần Payment Method, phương thức thanh toán. Ở phần này ta sẽ cần điền đơn vị tiền tệ và chọn phương thức thanh toán. Tiếp theo là đơn vị tiền tệ sử dụng, ví dụ như Việt Nam đồng, USD vân vân. Khi bạn thay đổi đơn vị tiền tệ, thì việc hiển thị giá sản phẩm trên trang cửa hàng của bạn cũng thay đổi. Tiếp theo qua phần phương thức thanh toán, sẽ có hai phương thức thanh toán là tiền mặt và chuyển khoản. Khi bạn tích chọn phương thức nào thì phương thức đó sẽ hiển thị lên cho khách hàng trong quá trình thanh toán để họ lựa chọn. Ví dụ ở đây khi tôi chỉ tích chọn trả tiền mặt, tức là khách hàng chỉ có một phương thức thanh toán là trả tiền mặt khi tiến hành thanh toán để đặt hàng. Trở lại giao diện công cụ Set Up Store, với phương thức thứ hai là chuyển khoản, bạn sẽ phải viết thêm hướng dẫn chuyển khoản cho khách hàng. Ví dụ như, nếu chuyển khoản đến tài khoản ngân hàng, thì cần ghi thông tin hướng dẫn, chuyển khoản đến ngân hàng nào, số tài khoản, tên chủ tài khoản, nội dung ghi chú khi chuyển khoản là gì. Hoặc khi chuyển khoản đến ví điện tử như Momo, PayPal thì thông tin tài khoản nhận tiền là gì. Hoặc là xem thêm thông tin hướng dẫn trên trang cửa hàng của bạn, vân vân. Bạn có thể ghi chú bất kỳ điều gì để hướng dẫn thanh toán. Ví dụ như ở đây bạn có thể thấy, tôi cũng đã tạo sẵn một ghi chú chuyển khoản. Khi khách tiến hành thanh toán, chọn phương thức chuyển khoản thì họ sẽ thấy thông tin hướng dẫn này. Trở lại giao diện công cụ Set Up Store, ở đây còn một phần nữa là ghi chú thêm trong hóa đơn. Bạn có thể điền ghi chú thêm các thông tin hay lưu ý khác về chính sách vận chuyển, đóng gói, thời gian giao hàng, vân vân. Ghi chú này sẽ xuất hiện trong hóa đơn điện tử sau khi khách đặt hàng thành công. Bạn bấm vào nút Preview Invoice để xem thử trước mẫu hóa đơn, thì sẽ thấy ghi chú này xuất hiện ở cuối. Như vậy là đã xong bước thứ nhất, thiết kế giao diện trang cửa hàng.